Alright, class, are you ready for your fixing of writing? Yes. Okay, you should be ready now. Okay, so here we are. Welcome to another writing video, correction of writing video by Johnny. And here we have class IELTS 36. And they are working on Cambridge number 10 practice test, academic. Test number 4, writing test 1, of course, academic. Chào mừng các bạn một video khác nha. Sửa bài Writing IELTS của Johnny. Ở trong lớp IELTS 36 này thì các bạn đang làm trong cái cuốn Cam 10 Practice Test á. Test 4, Writing Test 1, học thuật. Ok, thì bữa trước mình có làm một cái video hướng dẫn cái cách làm cái bài này rồi. Thì các bạn nào chưa xem á, nó nằm ở trong cái danh sách phát á, cùng với cái video này luôn. Nó nằm ở cái video nào nằm trước cái video này trong cái danh sách phát á. Bạn nào chưa coi hãy coi nó trước nha, xong hãy quay lại video này. So basically, if I have made a video explaining how to do this particular task one. It's in a video before this video in the playlist. So if you haven't watched that, go there, watch it now, and then come back to this one later. Okay? Now, so just a bit. What is this one? The diagram below shows the life cycle of a species of a large fish called the salmon. Cái đồ thị, cái hình vẽ bên dưới nó show được, nó chỉ được cái vòng đời của một cái giống loài cá rất là to, được gọi là con cá hồi, salmon. And of course, task one always asks you the same thing. Always asks you the same thing. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Task one lúc nào hỏi điều tương tự, đó chính là tóm tắt những thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính và so sánh như thế nào có liên quan. So you can see the pictures here. There you go. This is a fry, small fry from 3 to 8 centimeters. Đó, độ dài nó có 3 đến 8 cm thôi, được con fry này. And then it lives approximately 4 years in fast flowing lower rivers. Và nó sống ở cái vùng mà hạ nguồn của sông, mà sông chảy rất là nhanh, khoảng 4 năm ở đó thì nó sẽ phát triển thành con smolt. So basically it developed into the smolt, which is 12 to 15 cm. Đó, độ dài cỡ này của con smolt. And then the smolt will move to the open sea and spend the time there for approximately 5 years. Cái con smolt này nó sẽ đi ra biển cả và nó dành khoảng 5 năm ở đó. And then by then it should become an adult salmon already at the length of about 70 to 76 cm. Lúc đó nó thành cái con trưởng thành luôn rồi, cá hồi trưởng thành từ 70 đến 76 cm. And of course, these adult salmons will start to move upstream to the upper river, which is slow moving. Nó sẽ di chuyển lên thượng nguồn, mà cái lúc đó cái dòng sông nó chảy rất là chậm rãi. And then the adult salmon will spend approximately 5 to 6 months there, and then lays eggs among the small stone and reeds. Nó sẽ dành cái khoảng thời gian còn sắp xỉ là 5-6 tháng ở đó để mà nó lays eggs, để mà nó đẻ trứng ở những cái mía lau, cái dạng thực vật ở đây, và giữa những cái hòn đá nhỏ như thế này, nó lay eggs ở đây, nó đẻ trứng ở đây. And of course the eggs will hatch, they will hatch and become the fries again, and the life cycle continues. Đương nhiên cái trứng một thời gian nó sẽ nở ra thành những con fries này, và cái vòng đời cứ tiếp tục. Okay, let's look at Miss Na's writing. The diagrams presents, trình bày, a series of life changes of a large fish which is called a salmon. Trình bày một sâu chuỗi những sự thay đổi trong cuộc đời của một con cá bự, được gọi là con salmon. Một sâu chuỗi những sự thay đổi trong cuộc đời, cuộc sống. It's okay. A series of life changes. Okay. There are three periods there are three main periods actually. Có 3 giai đoạn chính thì đúng hơn, mà có thể nói là 3 giai đoạn cũng được. There are three periods of the lifespan. Each của vòng đời, 3 giai đoạn của vòng đời. Each stage has a different name for it, such as fry, smoked, and adult salmon.
Okay. At the first stage, there is a different name for the salmon, which is fry. Remember, I told you before, this quotation mark is to quote words by words someone has said. But what you should use is basically inverted comma. Nhớ nha, cái chỗ này phải là dùng cái dấu phẩy ngược này. Inverted comma là cái dùng để làm gì? Để mà nêu tên hạng mục, nêu tên một cái gì đó, hoặc là dùng để nêu cái ý hàm ý. Inverted commas basically are used to name categories or to state implication. What do you imply? Imply something. But then quotation mark is used to quote what someone has said, word by word. Cái dấu mà hai nháy á, nó là cái dấu gì? Nó là cái dấu mà trích dẫn lời của người khác một cách chính xác. Còn cái này là cái dấu này công dụng hoàn toàn khác nha. Trong trường hợp này phải cái dấu này mới đúng nha. Just look at this one. They say, you see, that's just like inverted comma. You see, it's not like double. It's not like quotation mark. Người ta có dùng cái dấu gấp đôi đó, đâu có dùng dấu đôi đâu. Người ta không có hề dùng cái dấu mà quotation mark, không hề dùng cái dấu mà trích dẫn lời nha. Cẩn thận. Alright, so there's a different name. Okay. The popular size is kích cỡ thông thường ha. Popular means it is a lot of people know it and they use it a lot, you know. However, here in this case, popular is not the right word to use. Trong trường hợp này, popular không phù hợp. Nó không phải là một cái kích cỡ thông dụng, mà phải là kích cỡ thông thường. In this case, common, it's a right word, okay? Cẩn thận các bạn, popular là thông dụng, nhiều người sử dụng hoặc là nhiều người biết tới. Còn common là thông thường, thường thấy được. It's common size of 3 to 8 centimeters. At this stage, the fry lives in the lower river, in which the speed of flow is fast and it spends nearly 4 years being there. Không có cần phải being there nữa, just there. You don't need being there, just there. 4 years there. Then, bước tiếp theo, then it becomes smoked with a bigger appearance, which is approximately 12 to 15. It moves. No, actually it moves to the open sea, not into open sea, okay? Because basically an open sea is supposed to be bigger than the river that it lives in, so you cannot say that move into open sea. Cái biển cả phải bự hơn là cái dòng sông mà nó sống rất là nhiều, đúng không các bạn? Thì đương nhiên không thể nào là đi vào biển cả được, mà phải là di chuyển ra biển cả mới đúng. It moves to open sea. To the open sea, sorry. And resides roughly 5 years there. Và sống sắp xỉ 15 năm ở đó. And resides for roughly 5 years there. But without for is fine too. Chỗ này muốn có hay không thành vấn đề đâu. Okay, after a decade. Wait a moment, is it a decade? No, 5 năm rồi. This is after half a decade, be careful. Nếu như mà em muốn nói là cả hai cái giai đoạn là từ bước thứ nhất đến bước thứ hai, em muốn gộp lại là gần 10 năm thì đúng không thầy? So you want to combine from number 1 to number 2 and number 3. I see. So after Nearly. After a decade, okay, there's. Nhưng mà quên mất chỗ đấy là 9 năm thế ạ. And after nearly a decade. Sau gần một thập kỷ. After nearly a decade, nhưng mà nó phải chính xác là một thập kỷ gần một thập kỷ. Sau cái gì? Sau giai đoạn 2 hay sau giai đoạn 1? It should be clear like after nearly a decade, after the first or the second stage. Which one is the first stage? After nearly a decade.
Okay, here you mentioned reside for roughly 5 years there. And then you say after nearly a decade. Maybe sometimes people can confuse what you're talking about. Chỗ này mình nói là sống ra xấp xỉ 5 năm, xong rồi xuống dưới dòng ghi là sau gần 1 thập kỷ. Có thể gây hiểu lầm nha các bạn, cẩn thận. Nhiều khi người ta đọc người ta không hiểu được là 5-10 năm đó là cái gì. Be careful with confusion. People might not understand what is after a decade and then reside for roughly 5 years there. You know. After nearly a decade of development since the first stage. Sau gần 1 thập kỷ phát triển từ cái giai đoạn đầu tiên. After nearly a decade of development since the first stage, then that is clear that you are talking about like from number 1 to number 2 plus number 3, you know. Nếu mình ghi là sau 1 thập kỷ của sự phát triển từ cái giai đoạn đầu này thì nó rõ ràng về nghĩa hơn rất nhiều, nó sẽ không gây ra confusion, không gây ra hiểu lầm. If you mention it like this, it is very clear that you are talking what you're talking about since the first stage. People would not be confused, you know. People would not be confused. Okay, they understand. You go from 1 to 2 to 3. All these things are like 10 years. Okay. Nó phải rõ ràng như vậy nha. Thì người ta sẽ biết rõ được là mình đã nói cái gì. It should be clear like this, you know. People will understand exactly what you want to say. Okay, you say there's a significant change, and you said nearly 10 to 12 times. But then it's not clear whether it's 12 to 10 times bigger or smaller. Because here change means it can be bigger, it can be smaller. Chỗ này bạn ghi là một sự thay đổi đáng kể, nhưng mà sau đây bạn lại ghi là gần 10 đến 12 lần. Lỡ đâu thay đổi đáng kể là kiểu gì? Tăng hay giảm, nó không rõ ràng như các bạn. So if you want to use the word change here, you should use bigger or larger here to make things clear, you know. Chỗ này mình dùng chữ thay đổi thì chỗ này phải dùng là 10 đến 12 lần, to hơn, bự hơn để mà nó làm rõ nghĩa, you know. Needed 10 to 12 times bigger, larger compared to the beginning. And code. What is code adult salmon? Cái vấn đề về chủ ngữ này các bạn, vấn đề chủ ngữ dính hoài luôn á. You always encounter problems with the subject choice, you know. What subject? Cái sự lựa chọn chủ ngữ các bạn hay sai hoài à. Cái chỗ này cái gì được gọi là adult salmon? What is called adult salmon? Thì giờ thêm chủ ngữ vào thôi. And the fish is now called adult salmon. Và con cá bây giờ được gọi là cá hồi trưởng thành thì nó rõ ràng hơn rất nhiều. It would be much more clear you say the fish is now called adult salmon. You know? Remember, your subject choice must be very clear. Cái sự sử dụng mà chủ ngữ nó phải rất là rõ ràng trong IELTS nha, nó phải rất rõ ràng luôn á. Phải rất là logic mới được, chứ không được mập mờ đâu nha. Okay. Well. Okay. It here stands for the adult salmon. Once again, don't use this one. Đừng có dùng cái này nha các bạn. I pressed something wrong again. I don't remember how to hide it away. Không nhớ cách ẩn luôn á. Never mind, but it looks beautiful. It looks nice, right? Anyway. Alright. It moves upstream. So it here stands for adult salmon. Okay, refers to adult salmon. Cái chữ it này nó nói về cái con adult salmon. It moves upstream to the upper river where the flow is slow. Okay.
Mấy câu này nó lại không có sự kết nối. There's no connection between these 3 sentences. So how can we do it? Làm sao kết nối nó lại đây? How can we combine these? Em nghĩ là bỏ cái câu thứ hai ấy, là sẽ bỏ chữ ít mà thêm chữ and. You want to eliminate this one and then and, okay. And lives there. Okay, and lives there approximately 5 to 6 months to lay eggs amongst them and read. Now it makes more sense. Nghe kết nối hơn hẳn luôn á. It makes more sense. It looks much more connected now. The eggs take a while to become small salmons. Because you're talking about many eggs, you know. Yeah. Wait, salmon, is it countable? Moment. Để check coi nó có đếm được không đã. Is it countable? Salmon. Is it countable? Yeah. It's countable. Why? Tại sao lại không chịu salmon có S nhỉ? Oh, the plural is also salmon. That's why. Số nhiều cũng là salmon luôn, hèn chi. Alright. I understand now. Interesting, isn't it? So if you use the word salmon with S, you lose a mark. Nếu mà các bạn dùng chữ salmon không S là mất điểm. And the life cycle continues. Alright, looks okay. Just a few places where the meaning could be more clear, could be made more clear, you know. Có vài chỗ là cái ý nghĩa nên được làm cho nó rõ ràng hơn thôi. Nhưng mà nhìn chung là ổn. Nó vẫn chưa có được cái sự rõ ràng thì nó làm giảm điểm xuống, nhưng mà bây giờ thầy làm rõ ràng hơn xíu, tăng điểm lên thôi. You need to improve on your clarity, you know, like the flow of logic, you know, coherence and cohesion. Okay, but overall it looks fine. It looks okay. Okay, missed out. Oh, by the way, remember to rewrite this one at home, okay, class? Always remember to rewrite your essays, okay? Luôn phải nhớ là phải tự viết lại bài essay nha, sau khi được sửa xong. The diagram display the life cycle. Trình bày. Okay. It's actually 9.5 years. But okay, you can say 9 years. 9 năm rưỡi mà kể cho thành 9 năm đi. And then life cycle. Oh, so you counted the egg as well. I see. Có thể là bạn coi như là 4 giai đoạn đi, có giai đoạn làm egg nữa mà. Yeah, you can count it as egg as one more stage. Why not? I think it's acceptable. Why not? Mình nghĩ là ổn mà, gì đâu. Egg fry smoked. Remember, they put it in this inverted comma for a reason, you know. Người ta đưa nó vào cái dấu phẩy ngược này, cái dấu nháy, một nháy này để có lý do của nó. Trong bài nó mới ghi như vậy nha các bạn. Basically, they provided you with inverted commas for a reason. You have to be careful, okay? And adult salmon. While the first 3 stages occur in fresh water, the last one takes place in saline water. Trong khi 3 giai đoạn đầu tiên diễn ra trong nước sạch, nước ngọt, cái cuối cùng diễn ra trong nước muối. Well, saline water is different from sea water, I'm sure. You know what saline water is? Saline, I think saline or saline. It's saline, I think. Saline. Saline water. Saline. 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 Saline is saline. Saline, basically, it's a solution in that doctors, you know, doctors and nurses, they give you intravenously, so that you can recover from illness quicker, you know.
cái dung dịch nước muối mà để truyền tĩnh mạch á, nó là cái saline water nha các bạn, chứ không phải nước muối mình đang nói đến là cái nước biển đâu nha. Basically, saline water, which he was talking about, is salty water of the sea. And salty seawater. Just make things clear. It's seawater. It's not the saline solution that people use in a hospital. Làm rõ ràng nó là cái nước muối biển chứ không phải là cái nước muối mà mình dùng trong bệnh viện. Okay, in salty seawater. Just to make things clear. Okay, but that's an interesting way to look at things. Đây là một cái cách nhìn nhận khá thú vị đấy. I like it. First, wait, is it firstly or first? Firstly, secondly, finally, to describe ideas, you know, to link ideas. However, if you mention first, second, then last, then that describes the steps in a process. You remember that? Lớp mình nhớ không? Cái dụ mà first, second, then, after that là nó miêu tả những cái bước trong một cái chu trình. Còn cái firstly, secondly và finally gì đó, nó là miêu tả những cái ý trong một cái chuỗi logic. Ý mình nói ra, ý đầu tiên là, ý hai là, ý ba là, cuối cùng là. Mọi người nhớ không? Cho nên trong trường hợp này không được dùng firstly nha. Nó là một chu trình mà. Nó một cái quá trình vòng đời của nó phải là first. This is not firstly, I'm sure, because you're talking about a life cycle of fish. So you have to use first, second, something. Cẩn thận nha, mất cái này bị trừ điểm á. Remember. Salmon eggs are laid among small stain. Because it's a cycle, you can mention it from this part. You can start it from here, no problem. Tại vì nó là một chu trình, mình có thể nó quay một cái vòng mà, cho nên mình bắt đầu ở đây cũng được mà. Đâu có thành vấn đề phải bắt đầu ngay đây đâu. You don't have to start right here, you can start right there, you know. Okay. Covered by reeds in the upper part of the river. Wait, upper part. Oh, river. Because you're talking about river, first time you talk about river. So, a river. Lần đầu tiên mình nhắc một cái con sông, mình dùng mạo từ không xác định a ở đây được. Where the current is slow. The baby salmon. Because salmon here can be plural, could be plural, so height here is okay too. Cái salmon đây có thể là số nhiều, cho nên hai đây là chia đúng thì chia đúng động từ rồi. Okay, plural. So this one plural, this one plural as well. I'm on the stone for approximately. To become mature nha các bạn. To become mature. Be careful. Mature. I'm sure he is fine. Chắc chắn là ổn, không có gì sai đâu. I'm sure this one is to become mature. To become mature, để trở nên trưởng thành. To become mature and to fry. Okay, because here you mentioned, if you mention plurals, here you should use the plural form of that as well. Mình dùng plural hết mà, dùng số nhiều hết mà. The fries, into fries. That measures. Okay. They then swim to. Okay, có từ nối, very good. Linking device, very good. Có từ nối nè, linking device, okay, good. They here refers to the fries. Cái chữ they này là nhắc đến cái fries này nè. They then swim to the lower, faster flowing part of the river. Sau đó chúng đi đến cái vùng mà thấp hơn, chảy nhanh hơn của cái dòng sông. Oh, very good. I think our class, your writing skills improving fast. Thầy nghĩ là cái kỹ năng viết các bạn đang cải thiện khá là tốt đấy. Khá nhanh đấy. After growing and feeding here for about 4 years.
Okay, and I consider smoked. Okay. All right. We use the word then here already. So let's try to not repeat it. Mình dùng chữ then đây rồi mà còn đây then nữa nè. Okay. Let's just say after that. Okay, because you are starting a new paragraph here, so let's not try to refer to something that has been said before in the previous paragraphs. Okay, let's just use the word smoked. Tại vì mình viết thành một cái đoạn khác rồi, nó tách đoạn ra rồi, cho nên không nên dùng cái từ they đó để mà nhắc lại những cái gì được nói trước đó nữa. Nó phải rõ ràng câu đầu tiên này. Things has to be very clear in the leading sentence, you know, so don't try to refer to something that has been said before. Cái câu đầu tiên phải rõ ràng nha, cho nên tránh refer lại những cái được nói ở trước đó, mà dùng thẳng cái từ đó luôn. Smoked head to the ocean where they grow into adults. Head, động từ to head. It's a verb to head, you know, head to the oceans. Which average? Okay, you can use average as a verb too. Động từ to average. Yeah. This is a verb average, you know. To reach a particular amount as an average. Đạt được một con số trung bình. Alright. Okay. They span around 5 years. Not here but there, you know. Ở đây hay là ở đó. Thì ở đó phù hợp hơn chứ. Chúng dành khoảng 5 năm ở đó, chứ không phải là ở đây. You know. They spent around 5 years there, not here, you know. After which they migrate upstream to their birthplace to spawn. So birthplace, basically, what she meant is that it was born basically upstream, isn't it? So that's the birthplace of the eggs. So it moved upstream to the upper river. So she replaced it with birthplace. Bạn thay thế cái nơi sinh này bằng cái chỗ mà cái vùng thượng nguồn nó mấy cái trứng được đẻ ra đó các bạn. Very good. To spawn, and the entire journey is repeated all over again. Well, you can say this is an entire journey, or you can say a cycle. Có thể dùng chữ cycle hoặc là chuyến chu trình, một cái hành trình. Well, I mean, when you use an entire journey, it's repeated over again. You can also mean like the entire cycle repeats again. But the meaning is not really, there's no difference in meaning. Cái ý nghĩa nó không thay đổi nếu mà các bạn dùng cách nói này với cái cách nói mà cái vòng đời nó lặp lại một lần nữa. Nó không thay đổi, cho nên mình nghĩ cái này là ổn, I think. And you are developing some creativity now, which I like. Bạn Thảo đã có được một cái sự sáng tạo khá tốt. Đang phát triển sự sáng tạo khá tốt. Đáng khen. Now, let's give in. The diagram indicates, okay, the series of changes, salmon, which is Wait, there's no mentioning about its death. Nó đâu có nói gì về cái chuyện nó chết lúc nào đâu ta. Nhưng mà vòng đời thì nó phải chết chứ gì. Yeah, I know, but in the picture there's no mentioning about its death. Trong cái hình nó đâu có hề nói về cái chuyện cái chết của nó đâu. Mình task 1 mình thấy cái gì thì mình nói cái đó thôi nha các bạn. In task 1, whatever you are given in the pictures or graph, you mention it. So death was not mentioned here, so I don't think you should mention death in here, you know. Thầy nghĩ là death người ta có cho đâu.
Okay, let's just say, okay, from the beginning of its life until it lays eggs. Because basically in the picture you can see that there's no mentioning about death, right? Just say it lays eggs there. There's no mentioning what happened to the adult salmon afterward, isn't it? Nó đâu hề nói gì về cái số kiếp của mấy cái con adult salmon này nó bị chết hay bị gì đâu. Nó chỉ nói là đến lúc này nó đẻ trứng thôi. So basically I can just mention that, okay, from the beginning of its life until it lays eggs. Safe, right? Khá là an toàn hơn nhiều nếu mình chỉ nêu ra những cái được cho. If you are only mentioning what you were given, you know. Alright, so until it lays eggs. Much safer. An toàn hơn nhiều đúng không? Generally in 10 years of its life. That this aquatic animal spent in the river and spent to live in the river. Which one is better? Dành để sống trong dòng sông hay là thời gian dành ở dòng sông? Which one is better? You don't need to say spend to live in the river. Just say the time of this aquatic animal spends in the river and sea is similar. Cái thời gian mà cái động vật dưới nước này dành ở trong dòng sông và ở biển thì giống nhau. Chứ không cần phải là dành để sống trong dòng sông và biển như nào. Yeah. Alright. Wait, is it similar? Let me check. Okay, it's 5 years, 4, 5, 6. Okay. Nearly, isn't it? Gần gần vậy đó. Nearly similar. Three stages. Low river. Where there is fast flow. Nơi mà cái mà có dòng chảy nhanh. Where there is fast flow. After that, the species should reach smolt stage. Cái giai đoạn smolt should reach smolt stage. Reach the smolt stage. With the length from với một cái chiều dài từ 12 cho đến 15 cm. With a length from 12 to 15 centimeters. This development takes 4 years before it moves to the sea. Okay, over half of lifetime. Over half of lifetime lives in this place. Remember, when you have something, when you are connected with a preposition like this, then this part cannot be used as a subject. Các bạn nhớ không, cái vụ mà mở đầu bằng một cái preposition, một cái giới từ như thế này, thì cái cục này nó sẽ không thể được dùng như chủ ngữ được nha. Cho nên cái này nó phải là một phần của mệnh đề quan hệ rút gọn. When this one is an preposition, you cannot use this one like a subject. So this one you cannot use live as a verb, main verb, you know. You have to put like living. Over half of a lifetime living in this place. This whole thing is not a sentence. It's not a clause. This is the subject, new subject. Grows is a verb. Cái này là chủ ngữ mới nè, cái này là động từ mới nè.
over half of lifetime living in this place. Cẩn thận cái vụ này nha các bạn. Remember this part. When you start a sentence with a preposition, that whole thing cannot be a clause. This whole thing cannot be a clause. Because of this. Nhớ nhé. Yes. The fish grows. Wait, you are starting a new sentence now. This place means the sea, isn't it? So you are starting a new paragraph now, sorry. Then you must mention everything clearly. You cannot refer to anything that has been said before. Nhớ nhé, khi mình bắt đầu một cái đoạn mới thì mình không thể nào refer, mình nhắc lại cái gì đã được nói đến ở cái đoạn trước đó được. Mình nên là nói rõ ràng đó là cái gì, đừng có refer. Like over half of lifetime living in the ocean. Sea and ocean are the same thing, you know. In the ocean. Biển đại dương cũng như nhau thôi, it's the same thing. Biển đại dương. The fish grows much more quickly than the rest of its life before. Con cá nó phát triển nhanh hơn rất nhiều so với lại phần còn lại của cuộc đời của nó ha. Than the rest of its life before. Cuộc đời trước của nó cũng được, cuộc đời trước của nó. Than the rest of its previous life, no. Grow much more quickly than the previous stage. I think it's better. Nó phát triển nhanh hơn nhiều so với những giai đoạn trước đó, đúng hơn á. Much more quickly than the rest, than the previous stages. So với lại những giai đoạn trước đó đi. In which the size increases approximately 60 centimeters. So this is the amount that increases, isn't it? Là cái lượng mà nó tăng, phải không ta? Yes. Moment. No. This is not the amount it increases. This is the exact size that it becomes. Nó đâu phải cái lượng mà nó tăng lên đâu. Nó là cái con số mà right, 60. Sorry, not 70. I forgot. So this is the amount that it increases. Okay. 60 là cái lượng mà nó tăng chứ không phải là cái con số mà nó tăng đến. Con số đó. Okay. The size increases. Nè, cái chỗ này là lại sai chủ ngữ nè. Wrong, basically wrong subject again. In which the size, okay, increases approximately 60 centimeters. And being adult salmon, so people can understand like the size being adult salmon. Người ta sẽ hiểu là cái the size này nó mới là adult salmon, là một điều vô lý, đúng không các bạn? Nếu mà nó dùng cái chủ ngữ the size này luôn thì cái chỗ này the size being adult salmon, that sounds nonsensical. It's nonsense. Chỗ này chủ ngữ sai nè. In which the size increases approximately 16 centimeters and it is considered as adult salmon. Và nó được coi như là con adult salmon. Nó đây là gì? Là thay cho con the fish. So it here referred to the fish here. Mình phải cái vụ mà chọn chủ ngữ đúng đi với động từ quan trọng nha các bạn. Nó sẽ làm cho người ta hiểu rõ được ý mình nói cái gì. Remember, you have to choose the right subject. Otherwise, people will not understand what you're talking about. Yes. This is the right time. This is the time that it should This is the time that it should make a move to the upper stream, where the flow, nơi mà có dòng chảy, nơi mà cái dòng chảy, nơi mà cái dòng chảy di chuyển chậm rãi. Where the flow moves slowly. In order to choose
in order to choose where there are small stone and reeds to lay egg. Hơi bị lủng củng. It doesn't sound very concise to me. Okay, I understand now. Where the flow moves slowly. This is a relative clause to give information about upper stream. But here, it's here, the fish is still the main thing. It should make a move to the upper stream when the flow moves slowly, in order to choose where there are small stone reeds to lay eggs. Nó nên có một động thái để di chuyển đến thượng nguồn, nơi mà dòng chảy nó chậm rãi, để chọn nơi nào mà có những cái hòn đá nhỏ và cỏ lau để đẻ trứng. Thì cái it này nó vẫn là cái chủ ngữ chính ở đây. This is it here is still the main subject. So it lays eggs. After the salmon eggs hatch, new fry started cycle again. Okay. I think salmon eggs, since you say mention plural, so here it should be new fries. Plural, you know. Start this cycle again. Thế là không cần hai cái dòng nháy đấy nữa. No, because you're putting into plural form now, so it no longer is what people call it, fry, but it's fries now. Yes. Mình chuyển thành dạng số nhiều, nó đâu còn là cái chữ fry cũ đó đâu. Let's check. I want to see fry, the noun. Young small fish. You see, fry means young small fish. Wait, the noun is plural itself. What? Cái từ này nó vốn bản chất là plural luôn hả? Oh really? I never checked this. So new fry. Okay, if you want to, new fry start the cycle again. It's fine, no problem. But the fry, did I change somehow? Okay. Chọn mấy bạn trước thầy lỡ chuyển thành cái chữ fries này không nên nha. Tại vì I didn't know that fries is basically plural as well. Không biết là cái chữ fry này plural nó cũng là fry luôn. Giống chữ fish plural cũng là fish luôn nha. Fishes là các loại cá, còn cái chữ cá mà còn số nhiều là fish luôn nha. Like for example, the word fish, plural form is also fish. But if you use the word fishes, it means like there are many different types of fish, you know. So many like ants. I should spray, you know. Okay. Okay, never mind. Alright, now let's move on to Miss One. Miss One, are you there? Yes. Okay, great. Oh, life cycle. Okay, you are using this one correctly. Very good. Các bạn. But here, space. Remember, this hyphen with a space on the left, space to the right. It acts as a way to explain things. Cái dấu gạch ngang mà nó có cái khoảng cách đằng trước, khoảng cách đằng sau như này, khoảng cách đằng trước, khoảng cách đằng sau như này.
là nó làm nhiệm vụ gì? Cái khúc này nó sẽ là giải thích, dùng để giải thích một cái gì đó một cách dễ hiểu hơn. If you have a hyphen without the space before and after, then it acts as a part of a compound adjective, you know, to give information about a noun. Nếu mà cái dấu gạch ngang mà nó không có cái khoảng cách ở trước và đằng sau thì nó sẽ làm một phần đóng góp là một phần của cái tính từ ghép để mà bổ nghĩa cho một cái danh từ nào đó. Like for example, eco friendly. Okay, it's illustrated in diagram between. Wait, with 70 to 76 centimeter in length, not strength. Không phải là sức mạnh mà là ở chiều dài, in length. Let me just pop some oil. Sometimes I forgot to pop some oil, you know, just use oil. And experience several living aquatic areas. Và nó trải qua cái việc sống ở nhiều khu vực nước trong cuộc đời của nó. And experiences living in several aquatic areas in its life. Thật sự có hai khu vực là nó có ba khu vực là chính. Basically there are three main areas, but okay, several. And experiences living in several aquatic areas in its life. At the first stage, the salmon at the early ages. Be careful. Ages with S means, you know, historical ages, like the Bronze Age, the Ice Age, the Iron Age, the Age of Empires. Is historical ages. But what you're talking about is the age of the fish, you know. Chúng ta đang nói về cái tuổi con cá chứ không phải nói về thời đại nha. Cho nên không dùng cái S như thế này. Be careful, it's age like this, at an early age. Con cá hồi thì ở một cái lứa tuổi rất là sớm, ở một lứa tuổi rất là trẻ. Một là an early age, an. The salmon are at an early age. Namely fry, okay, living in the low river with fast flowing streams. Với những dòng chảy rất là nhanh, with fast flowing. Okay, here you need a hyphen. Chỗ này các bạn cần có dấu hyphen, dấu gạch ngang là tại sao? Why you need a hyphen here? Because fast moving here is it's basically a compound adjective to give information about the word streams. Mình phải có dấu hyphen ở đây tại vì cái fast, cái flowing này, hai cái này nó gộp lại, nó tạo thành một phần của tính từ ghép để bổ nghĩa cho cái chữ stream. With fast flowing streams. Trừ trường hợp nó là cái từ đầu tiên là chữ ly gì đó thôi. Ví dụ như environmentally friendly thì không có dấu gạch ngang. Except from the case that the first word in a compound adjective end with ly, then you wouldn't have hyphen.
For example, environmentally friendly. Then there's no hyphen. For nearly 4 years. Okay. Fry reach. What? What do you mean? Miss One, I don't understand this. Reach to its length. The fry reach to a form. Okay, let's just say the fry reach 3 to 8 cm long, isn't it? Con cá này nó đạt được 3 đến 8 cm về chiều dài. Hoặc là dùng long như là từ, you can use long as an adjective. Okay, but okay, here I think I'll accept that there's a short sentence like this, because before that it's a long sentence and after that's a long sentence. You know you should have a mix between short and long sentences in your paragraph. Thường thì nên là trộn lẫn câu dài câu ngắn, như vậy cũng không thành vấn đề, cho nó đa dạng, you know. You should mix between short and long sentences to increase variety in your paragraph, you know. So I'm okay. The fry reach, okay. When they transfer to another stage in life. They transfer to. Chúng chuyển tiếp đến một giai đoạn khác trong cuộc đời ha. They transfer to another stage in life. Called smolt. In the next stage. Okay, you said there's another stage in life called a smolt. And then here you say in the next stage also. Does it mean you have another stage after that? Chỗ này kêu là chuyển thành một giai đoạn khác trong cuộc đời, gọi là con smolt. Sau một câu tiếp theo lại trong một giai đoạn khác nữa hả? Is it another next stage? At this stage. In this stage, is that what you're saying? At this stage? There you go. Đó, chỗ này hiểu lầm nè, chỗ này dễ hiểu lầm nè. At this stage, don't cause confusion at this point, okay? At this stage, the smolt. Smolt, let me check. Not so sure if smolt is countable or not countable. Oh, it's a word that's not even in a dictionary yet. Cái từ này còn không có trong từ điển luôn á. Alright, if it's not there, let's just say keeps. The small keeps their race to the open sea. But I'm still confused. What do you mean by keep their race? Không hiểu cái câu keep their race này là sao? I just don't understand it. In the nghe biển á thầy. Five letters. You mean they gather? They mean they travel to open sea? Yeah. Let's just do it slow. Let's just do it like, you know, simple, okay? Hãy làm nó đơn giản thôi. The small travels to the open sea. What is spent roughly? Cái where này á, cái where và cái đóng này á, nó bổ nghĩa cho cái chữ open sea, cho nên nó phải là mệnh đề quan hệ xác định nha, ngay trước đó luôn. Mệnh đề quan hệ xác định nha. This whole relative clause give information about the word open sea right in front of it, so it should be a definite relative clause, okay? So no comma, không có dấu phẩy nha. Ở đây ai bắn pháo đông với vòng vậy? Ai bắn pháo bông bên ngoài vậy? Who's using fireworks out there? Where they spend roughly before transformation to adult salmon.
Leaving the saltwater environment, dời cái môi trường nước mặn. They find the upstream way to the upper river in order to give birth. They don't give birth, they lay its egg. Cẩn thận nha, give birth là đẻ con, còn lay its eggs là đẻ trứng. Hai hình thức đó hoàn toàn khác nhau ở động vật nha các bạn. Give birth means like you give birth to babies, you know, like for example a cat gives birth to kittens, a dog gives birth to puppies, but fish they don't give birth, they lay eggs. Cá thì đẻ trứng, còn các con khác thì đẻ con. Nhớ nhé, không có give birth nha. In order to lay eggs. Because here, in order to lay eggs, here you use the passive form. So it's not repeating the same idea, you know. It's just like here it's active way, but here are passive, you know. Cái chỗ này thì nó là chủ động, lay egg này, còn này là bị động, trứng được lay, trứng được đẻ, còn bên trên kia là để đẻ trứng. Nó giống như một cái chủ động, cái bị động đó thì ok, không sao hết. In the last stage, the salmon eggs are laid by adult salmon between small stones. Okay, but you said between small stones, but it's not certain where the small stones are. Người ta nói lên nó thượng nguồn, nhưng mà nó không rõ ràng là cái small stone này nó nằm ở đâu, you know. It's not certain where the small stones are. You should combine, like move upstream to the upper river, and then the small stones are basically in the upper river, you know. Mình phải làm cái gì đó rõ ràng để cho cái small stone này ta biết rõ nó nằm ở đâu, ở upper river. Between small stone and it is also protected by reeds. Nói hai này lại với nhau đi. There you go. This one you need this hyphen. Chỗ này phải có cái hyphen để kết nối lại nha. Tính từ ghép nè. You need a hyphen here to combine compound adjective. The new lifespan of salmon starts here as there. Tại sao là phải bắt đầu ở đó và ở đây? Tại mình đang nói về cái chỗ đó chứ đâu phải là nói tại cái chỗ mình đang ngồi đây đâu. You know, because you're talking about that place at the upper river. You don't talk about the place you're sitting now, you know. So it's not here, but there. The new life of salmon start there as the eggs become new fry. Okay. Mình nói chung á, là các bạn có cải thiện khá tốt về cách viết bài. Well, in sum, I think your writing is improving quite good. You are developing a sense of style now, but it will take a while to reach band 7. Maybe it will take like at least half a year, I think. At least. Có thể là các bạn đang phát triển cái gọi là cái sense of style, cái phong cách á, viết á. Nhưng mà cần phải ít nhất nửa năm nữa mới có thể lên band 7, I think. Alright. Any question, class, before I end? Miss Kim and Miss Na, do you have any question? No? Em thấy có cái câu thứ hai của bài bạn Na. Let me go up. Where? Yeah, cái đoạn thứ hai. This one? Tại vì cái chỗ này là bạn nêu ra tất cả các giai đoạn rồi, thì nếu mà dùng suggest đấy thì nó có thể thay từ khác hợp hơn không? Tại vì I understand now. I was like, because you mentioned all the name of the thing already. I don't think such as is the right word. Such as is when you provide examples, you know. Such as là dùng để cho một cái ví dụ nào đó, còn trong khi đó là mình nêu ra hết luôn rồi.
đâu phải nêu ví dụ đâu, nêu tất cả các bước luôn, đâu phải nêu ví dụ. So each state has a different name for it. Fry, smoked, and adult salmon. Like this. You know? Hai chấm nè, like fry, smoked, adult salmon. I think it's better like this. Any question? No. Miss Nan, you have any question? Hello? Dạ không ạ, em không có câu Okay, hỏi. okay, then that's good. Then I think I can just conclude the lesson here. Bye mọi người. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.